Mẹ chồng tôi bị ung thư, mỗi lần nấu ăn đều làm riêng. Bà nói là để bảo vệ sức khỏe cho tôi và con gái Hoan Hoan. Nhưng 3 tháng sau, tôi phát hiện mình mắc ung thư thực quản giai đoạn cuối. Mẹ chồng nắm tay tôi, nước mắt lăn dài, con ngoan. Mẹ và con sẽ không chữa nữa, chúng ta để tiền lại cho Hoan Hoan. Cho đến trước khi qua đời, tôi mới biết được sự thật đằng sau mọi chuyện. Tôi ra đi trông không cam lòng. Khi mở mắt lần nữa, tôi trở lại ngày mẹ chồng nói muốn nấu ăn riêng. Phương à, mẹ vừa phát hiện mình mắc bệnh. Mẹ không dám ăn chung với các con nữa. Từ nay chúng ta sẽ ăn riêng. Con và Hoan Hoan một phần. Mẹ một phần. Phần của Cố Đào mang đi công ty. Cũng giống như của các con thôi. Nói xong, bà chống lưng đứng dậy, quay người vào bếp. Kiếp trước, tôi đã tin những lời này. 3 tháng sau, tôi bị chẩn đoán ung thư thực quản giai đoạn cuối. Mẹ chồng nhìn kết quả, khóc không thành tiếng. Phương à, đây là số phận. Nhưng nếu cả hai chúng ta đều chữa, sau này Hoan Hoan sẽ ra sao? Mẹ quyết định rồi. Từ giờ trở đi, mẹ sẽ cùng con không chữa trị nữa. Để tiền lại cho Hoan Hoan. Kể từ đó, mẹ chồng thật sự ngừng thuốc. Nhưng sau khi ngừng thuốc, sắc mặt bà lại hồng hào hơn, chẳng giống người mắc ung thư chút nào. Bà luôn nói, mắc bệnh cũng không sao, quan trọng là tâm thái phải tốt. Giới trẻ các con tâm lý yếu quá. Dù tôi cố không nghĩ ngợi, bệnh tật vẫn bám lấy, cộng thêm việc không đi viện chữa trị, cơ thể tôi ngày càng suy kiệt. Tôi biết mình sắp không qua khỏi. Trước khi đi, tôi muốn nghe giọng con gái lần nữa. Điện thoại vừa nối, một loạt tiếng ồn vang lên, rồi tiếng mẹ chồng chửi bới độc ác truyền đến. Ta tốn bao công sức, mỗi ngày thu gom dầu thải từ máy hút khói. Sao mày lại chẳng sao cả? Mày đáng lẽ phải chết cùng mẹ mày từ lâu. Đừng làm chậm trễ cuộc sống tốt đẹp của nhà tao. Mẹ, sao mẹ lại nói thế với con nhỏ? Nó nghe được sẽ mách lại đấy. Mách thì đã sao? Với cái thân bệnh tật của Diệp Phương Phương, ta xem nó làm được gì? Tôi không cam lòng mà qua đời. Mẹ chồng dựa vào báo cáo khám nghiệm của tôi, đi kiện siêu thị gần đó, kiếm được một khoản tiền lớn. Cuộc sống của Cố Đào ngày càng sung túc. Giờ tôi sống lại lần nữa, ta sẽ cho hai mẹ con nhà ngươi trả giá. Nhìn cánh cửa bếp đóng chặt, tôi bất ngờ bước tới mở ra. Mẹ chồng giật mình vì hành động của tôi. Bình dầu thải trong tay bà rơi xuống đất. Con làm gì vậy? Là mẹ giật cả mình. Mẹ, con chỉ muốn giúp mẹ nấu ăn thôi. Mẹ bệnh thế này mà còn vào bếp. Vất vả quá, con thấy thương lắm. Không sao, mẹ quen rồi. Con ra ngoài đi. Khói dầu trong bếp nặng lắm. Nhớ lại kiếp trước, tôi không dám ăn cơm nhà nữa. Tìm một cái cớ, dắt Hoan Hoan ra ngoài. Khi hai mẹ con đi dạo về, xách theo bao lớn bao nhỏ về nhà, Cố Đào nhìn tôi với vẻ bực bội. Em ra ngoài còn mua lắm thứ thế này. Em không biết, mẹ đợi em về ăn cơm sao? Em mua những gì vậy? Sao mà tiêu hoang thế? Anh ơi, chẳng phải hôm qua anh bảo em mua những thứ mình thích, đừng tiếc tay sao? Em mua để anh khỏi giận mà. Với lại, đây toàn đồ cần thiết thôi, chứ không phải đồ xa xỉ đâu. Mẹ chồng nhìn hai chúng tôi, phản ứng lại, nhìn chằm chằm hỏi, khoan đã, tiền nhà mình chẳng phải để mua thuốc sao? Con lấy đâu ra tiền mua lắm đồ thế? Dĩ nhiên là trời cho rồi, con nhặt được ở Gaza. Vẻ mặt hai người lập tức như bị đông cứng. Gaza nào? Ở đâu? Tôi chỉ tay về phía Gaza, vui vẻ ra dấu với họ. Trong cái thùng giấy cũ ấy. Anh, mẹ, con cũng không biết ai ngốc vậy. Lại giấu tiền trong đống thùng rác ở Gaza nhà mình. Nếu hôm nay con không định dọn dẹp bán đi, thì chẳng thấy đâu, con thật sự không ngờ luôn. Kiếp trước, tôi nghĩ mẹ chồng bị ung thư, ngày tháng dùng tiền còn ở phía sau, nên chẳng dám tiêu hoang. Nhưng đến lúc chết, tôi mới biết, Cố Đào sợ tôi kiểm tra sổ sách, bề ngoài rút hết tiền ra, nói là để mẹ chồng mua thuốc. Nhưng thực tế, tiền bị mẹ chồng giấu đi hết. Và còn, giấu ngay trong đống thùng giấy dưới Gaza nhà mình. Nhìn sắc mặt Cố Đào từ xanh chuyển sang trắng, tôi thấy trong lòng thật sảng khoái. Mẹ chồng thì hét lên một tiếng rồi bật khóc. Đồ phá của, sao con dám tiêu nhiều tiền thế? Nghe tiếng bà khóc, tôi biết đã đến lúc mình cần diễn xuất. Mẹ, sao mẹ biết con nhặt được nhiều tiền? Chẳng lẽ số tiền này? Cố Đào kéo mẹ chồng lại, lườm bà một cái, rồi quay sang cười gượng với tôi. Mẹ chỉ nghĩ nếu nhặt được tiền, sao không mang về nhà, lại còn mua lắm đồ vậy? Em cũng biết mà, mẹ tiết kiệm thế nào.
Đi chợ còn phải so giá mấy chỗ. Vợ yêu, có phải em muốn làm chúng ta bất ngờ, nên cắt số tiền đó đi, để dành cho mẹ mua thuốc không? Hừ, ta thà chết chứ không để hai người hưởng lợi. Hoan Hoan lúc này chậm rãi lên tiếng. Bố ơi, chúng con giao hết cho chú cảnh sát rồi. Cô giáo dạy phải nhặt được của rơi thì trả lại. Đúng là con gái ngoan của mẹ. Tôi liếc nhìn con gái, mỉm cười. Sao thế anh? Số tiền này có vấn đề gì à? Không sao đâu vợ. Em làm đúng lắm, nhặt được của rơi phải trả lại. Thôi không nói chuyện này nữa. Mẹ nấu cơm xong rồi đúng không? Đi nào, chúng ta ăn cơm thôi. Con và Hoan Hoan ăn nó ngoài tiệm rồi, nhưng con thấy đồ ăn ngoài toàn dầu mỡ không sạch. Chẳng bằng đồ mẹ nấu ở nhà. Mẹ đang bệnh, nên con không mang về cho hai người. Thôi, hai người ăn trước đi. Con và Hoan Hoan đi cả ngày mệt rồi. Chúng con đi tắm rồi nghỉ đây. Phía sau, tôi nghe thấy tiếng mẹ chồng cố kìm nén mắng chửi. Con nhỏ này, nó cố tình chống đối ta đúng không? Ta thấy cứ mạnh tay luôn đi. Mẹ, ăn cơm trước đã, lát nói tiếp. Sau khi dỗ Hoan Hoan ngủ, tôi nghe tiếng bước chân nhẹ nhàng. Đứng bên tôi một lúc, dường như xác nhận tôi đã ngủ, rồi chậm rãi bước ra. Hôm nay đi dạo phố, tôi mua một chiếc máy ghi âm nhỏ, giấu kín sau tủ quần áo của mẹ chồng, ở vị trí rất khó thấy. Đợi người đó đi khuất, tôi mở điện thoại, âm thanh rõ ràng truyền tới. Cô Đào, mày có nghe con nhỏ đó hôm nay nói gì không? Tao không quan tâm, tiền đó là của tao. Mày phải lấy lại cho tao. Mẹ, nhỏ tiếng thôi. Diệp Phương Phương ngủ trong kia đấy. Mẹ muốn đánh thức nó, để nó biết hết mọi chuyện sao? Giọng Cố Đào rất kiềm chế. Tiền mất rồi, tôi còn sót hơn mẹ. Nhưng tình hình bây giờ, mẹ con đòi lấy lại được sao? Sao lại không? Chẳng lẽ con thật sự tin nó giao tiền cho cảnh sát? Tiền tìm thấy ở Gaza nhà mình. Mẹ không tin nó chẳng nghi ngờ gì. Thôi đi. Tiền mất thì cho qua đi. Nó không nói thẳng ra, coi như tiễn nó lần cuối vậy. Chuyện kia mới là quan trọng. Dù nó nghi ngờ chuyện tiền, cũng không nghi ngờ được chuyện đó. Với sự chuẩn bị của mẹ, không vấn đề chứ. Không sao, sách mẹ nói chuẩn lắm. Còn hiệu quả hơn cả dầu thải. Đúng thế, mỗi lần xào rau đều thấy khó chịu. Dầu đó để lâu, toàn là mấy con bọ trắng nhỏ bên trong. Thì mẹ ráng chịu chút đi, giải quyết xong nó, chẳng phải mắt không thấy lòng không phiền sao? Mẹ chồng không tiếp tục chủ đề này, thay vào đó bất ngờ nói. Con trai, hay là con cho mẹ xem lại ảnh cháu nội đi. Hôm đó xem xong mẹ cứ nhớ mãi. Tôi sững sờ. Cháu nội ngoài Hoan Hoan, chẳng lẽ Lương Thục Phân còn có cháu khác bên ngoài? Tôi vốn nghĩ mẹ chồng chỉ đơn giản muốn tôi cùng bà mắc bệnh. Nhưng giờ xem ra, liệu bà có thật sự mắc bệnh hay không cũng là một ẩn số. Đang muốn tự nguyền mình như vậy, mắc ung thư còn hại tôi. Nếu không để lời bà thành sự thật, chẳng phải quá phụ lòng bao lời dối trá của bà sao? Sáng hôm sau, tôi dậy sớm rất chăm chỉ, đưa Hoan Hoan đến nhà trẻ xong. Tôi tìm đến người đã liên lạc qua mạng tối qua. Ở cửa, tôi tự véo mạnh mình một cái. Khóc đến đỏ mắt rồi mới vào phòng khách. Mẹ chồng có lẽ còn giận chuyện hôm qua, nói với giọng hơi mỉa mai. Sao vậy, hôm qua nhặt được tiền, cứ tưởng hôm nay lại nhặt được nữa hả? Cơm không về ăn, lại ra ngoài ăn gì nữa rồi? Tôi nói cô, đồ ngoài tiệm. Lời mẹ chồng chưa dứt, tôi đã bật khóc. Tôi còn chưa nói gì cô đâu. Cô khóc cái gì? Tôi đưa tờ giấy chẩn đoán cho bà. Con còn trẻ thế này, sao lại mắc bệnh này chứ? Mẹ chồng dường như không ngờ, kế hoạch của bà lại thuận lợi đến vậy. Phương à, đây là số phận. Thế này đi, từ nay mẹ cũng không dùng thuốc nữa. Hai mẹ con mình để tiền lại cho Hoan Hoan, được không? Tôi cúi đầu, kìm nén cảm giác tức giận. Gật đầu đồng ý. Chữa bệnh cuối cùng cũng không khỏi. Thay vì lãng phí tiền, chỉ đành vậy thôi, mẹ ạ. Thấy mẹ chồng định vào bếp nấu ăn, tôi ngăn bà lại. Mẹ, nếu con chỉ còn chút thời gian này, từ nay hãy để con chăm sóc mọi người. Thấy tôi ngoan ngoãn vâng lời, mẹ chồng lập tức đồng ý. Cố Đào về nhà nghe tin này cũng ngẩn ra. Thấy tôi đang nấu ăn, định an ủi vài câu, mẹ chồng ngăn anh ta lại. Thôi đi, Phương thật lòng muốn làm gì đó cho chúng ta, cũng không thể ngăn mãi được. Nói xong lại hét về phía bếp. Phương, đừng quên, dầu phải dùng riêng. Giờ cô là người quan trọng nhất nhà.
Mẹ chồng tốt của tôi, mẹ đừng quên, mẹ cũng là người có bệnh đấy nhé. Từ hôm đó, cơm nhà bắt đầu chia thành 3 phần. Tôi và mẹ chồng mỗi người một phần, chồng và Hoan Hoan một phần. Sáng hôm sau, đưa Hoan Hoan đi học, tôi cố ý tìm đến một cơ quan kiểm định chất lượng dầu. Báo cáo kiểm định đúng như tôi đoán. Tôi không làm ầm lên, tiếp tục dùng dầu mẹ chồng chuẩn bị nấu cơm 1 tháng. Tối hôm đó, tôi lại nghe mẹ chồng nhắc chuyện cháu nội. Mẹ, con bé mới sinh được 3 tháng. Không thể bế ra ngoài mãi được, với lại giờ ngoài kia nhiều bệnh truyền nhiễm. Con nhỏ chịu nổi không? Cố Đào từ 1 năm trước hay tăng ca và công tác. Xem ra tăng ca và công tác là vì chuyện này. Với hiểu biết của tôi về Cố Đào, người anh ta tiếp xúc nhiều nhất, chắc là thư ký Liễu Như Yên ở công ty. 3 năm trước Cố Đào gặp tai nạn xe. Lúc đó Hoan Hoan còn nhỏ, Liễu Như Yên là người giúp chăm sóc. Tôi từng gặp Liễu Như Yên, cũng có WeChat của cô ta. Để chắc chắn, tôi mua một SIM mới, lập một tài khoản WeChat mới, xem vòng bạn bè của Liễu Như Yên. Quả nhiên, khác hoàn toàn với những gì tôi thấy trên tài khoản cũ. Mỗi lần Cố Đào đi công tác, Liễu Như Yên đều khoe ảnh nền khách sạn. Nhưng tôi còn phát hiện một điều thú vị. Qua bàn tay xuất hiện thường xuyên, tôi nhận ra nhân vật nam trong nhiều ảnh của Liễu Như Yên. Không phải Cố Đào. Để mẹ chồng ăn cơm nhà 1 tháng. Tiếp theo là xử lý chuyện bên ngoài của Cố Đào. Nhân lúc Cố Đào lại đi công tác, tôi đến văn phòng của sếp anh ta. Anh ta khá bất ngờ khi thấy tôi, nhưng tôi lại chăm chú nhìn tay anh ta. Ban đầu chỉ định làm Liễu Như Yên mất danh tiếng, mất việc, xem ra hôm nay đến đây là đúng. Tôi nói ngắn gọn ý định. Bà Cố, tôi muốn nói, đây là chuyện gia đình nhà cô nhỉ, không nên mang đến công ty, nói thì nói vậy. Nhưng dù cô nói với tôi cũng không giúp được gì. Anh là quản lý Lưu đúng không? Cố Đào là cấp dưới của anh hẳn biết cách xử lý anh ta. Không cần tôi dạy anh chứ. Bà Cố, cô nói vậy. Cố Đào là cấp dưới tôi, lại là chồng cô. Sao gọi là xử lý được? Nói vậy trước mặt tôi thì thôi. Đừng để người khác nghe được. Họ sẽ cười cho. Tôi lấy điện thoại ra, đưa ảnh chụp màn hình đã chuẩn bị. Tôi muốn nói, quản lý Lưu chắc không lạ gì bàn tay này. Nếu tôi đưa cái này cho vợ anh, liệu cô ấy có nhận ra bàn tay này của ai không? Đứa con của Liễu Như Yên, tôi chắc chắn không phải của Cố Đào. Vì từ 3 năm trước, sau tai nạn xe, anh ta đã không thể có con nữa. Nếu vợ anh biết chuyện này, liệu cô ấy có đi điều tra không? Đúng vậy, tai nạn xe 3 năm trước của Cố Đào bị thương nặng ở chỗ hiểm. Dù thỉnh thoảng vẫn được, nhưng không thể có con nữa. Sắc mặt quản lý Lưu dần thay đổi. Anh ta nhìn tôi chằm chằm. Sao cô có mấy thứ này? Cô còn giữ bao nhiêu nữa? Tôi có bao nhiêu? Tùy vào anh có hợp tác hay không. Nếu không hợp tác, thì tôi có rất nhiều. Yêu cầu của tôi đơn giản. Tôi tin anh biết rõ cái nào quan trọng hơn. Đây là cách liên lạc của tôi. Nghĩ xong thì gọi cho tôi. Không thì đừng trách. Tôi vốn không có chứng cứ rõ ràng. Để tránh lộ sơ hở, tôi chọn rời đi ngay lập tức. Sáng hôm sau, tôi nhận được tin nhắn từ quản lý Lưu. Trong 3 ngày tôi sẽ sa thải Cố Đào. Còn hôn nhân của hai người, tôi không can thiệp được. Tôi lập tức gọi lại. Tôi không muốn sa thải, mà là để anh ta mắc sai lầm lớn. Tôi không tin Cố Đào lên được vị trí này, mà trong sạch hoàn toàn. Nhưng nếu anh ta không sao, người có chuyện nói sẽ là cô răn đe này. Tôi lập tức cúp máy. Chuyện trong nhà ngoài ngõ đều đã rõ ràng. Tôi hẹn gặp luật sư. Yêu cầu của tôi rất đơn giản, ly hôn và Cố Đào phải ra đi tay trắng. Với những chứng cứ cô có, muốn chồng cô ra đi tay trắng, e rằng hơi khó. Không sao, sẽ sớm có chứng cứ thôi. Hôm sau, tôi cầm báo cáo kiểm định mới nhất, do cơ quan kiểm định cấp lại, cùng với dầu nhà mang theo. Tôi đến quảng trường nhỏ nơi hàng xóm tụ tập. Ồ, mọi người đây à? Thấy đồ trên tay tôi, mẹ chồng hơi sững sờ. Con làm gì thế? Siêu thị ở cổng khu. Thật quá đáng. Lời tôi nói thu hút sự chú ý của mọi người xung quanh. Cô nói cô mua dầu gì ở siêu thị đó. Lần trước tôi đi khám ở bệnh viện, bác sĩ bảo có thể do ăn phải dầu biến chất. Tôi đem dầu nhà đi kiểm tra. Hóa ra còn nguy hiểm hơn cả dầu thải. Nguy hiểm sao nổi? Là siêu thị ở cổng đó hả? Trời ơi, nhà tôi toàn dùng dầu của họ thôi. Đúng vậy, chuyện này. Chị dâu nhà họ Cố,
Chị không lừa chúng tôi chứ? Tôi đưa báo cáo kiểm định cho họ xem. Các cô chú hàng xóm, tôi mang dầu nhà đi kiểm tra đây. Đây là kết quả từ chỗ chính quy. Mọi người xem chất gây hại này đi. Mẹ chồng thoáng ngẩn ra, nhưng nhanh chóng lấy lại bình tĩnh. Diệp Phương Phương, con làm gì vậy? Mẹ, con làm vậy vì sức khỏe của mọi người mà. Mẹ không phải nói dầu nhà mình mua ở đó sao? Thì phải đòi họ một lời giải thích chứ. Sao có thể bỏ qua cho cửa hàng thiếu trách nhiệm thế được? Chuyện này liên quan gì tới con? Nếu thật sự có vấn đề, sẽ có người đứng ra xử lý họ thôi. Mẹ nói vậy là không đúng rồi. Dù có xử lý, cũng phải có người lên tiếng chứ. Nếu không ai báo, làm sao biết được họ có làm ăn tử tế hay không? Có người tò mò đã sớm chạy đến siêu thị đó. Chủ siêu thị vội vã chạy tới. Siêu thị chúng tôi tuyệt đối không dùng loại dầu này. Mọi người hãy đưa ra bằng chứng mua hàng ở chỗ tôi. Nếu không tôi sẽ báo cảnh sát. Các người đang ảnh hưởng nghiêm trọng đến danh tiếng chúng tôi. Mẹ chồng định lên tiếng. Tôi nhanh chóng nói trước. Được thôi, anh muốn báo cảnh sát, tôi cũng đang muốn báo đây. Tôi vì ăn cái này mà phát hiện bệnh. Tôi còn mong anh báo cảnh sát lắm. Anh báo ngay đi, nhanh lên. Mẹ chồng thấy tôi như vậy thì hơi hoảng. Diệp Phương Phương, con làm gì vậy? Mẹ, không sao đâu, chúng ta có lý, sợ ai chứ? Với lại, họ làm chuyện như vậy, người nên lo mới là họ. Chẳng bao lâu cảnh sát đến. Tôi bước tới, khóc lóc kể lể với cảnh sát. Đồng chí cảnh sát, tôi vì ăn dầu của siêu thị này, mà giờ ra nông nỗi này, chưa kịp tìm họ. Họ lại đến đe dọa tôi, bảo tôi làm xấu danh tiếng siêu thị. Mẹ chồng tôi từ đầu đã mua dầu ở chỗ họ. Mẹ chồng tôi nói với tôi, dầu của họ có vấn đề. Cảnh sát nhìn sang chủ siêu thị. Bà nói dầu mua ở chỗ chúng tôi. Hóa đơn chắc có chứ, nếu không có hóa đơn, giao dịch hay thời gian mua chắc nhớ chứ. Chúng ta xem camera được không? Mẹ chồng lườm tôi một cái. Ai mua dầu mà giữ hóa đơn chứ? Với lại, tôi làm sao nhớ rõ thời gian mua dầu được? Mẹ chồng kiên quyết không thừa nhận, khăng khăng bảo mua ở siêu thị cổng khu. Dù sao báo cáo kiểm định cũng cho thấy chất gây hại vượt mức. Cảnh sát bắt đầu chú ý, chuyện này cần làm rõ nguồn gốc. Tại đồn cảnh sát, tôi giả vờ như một người con dâu bệnh nặng bị lừa. Tất cả mọi lời nói, tất cả mọi chuyện đều đổ cho mẹ chồng. Qua nhiều lần thẩm vấn, mẹ chồng khai ra sự thật. Chủ siêu thị cảm thấy chuyện này ảnh hưởng đến danh tiếng cửa hàng, yêu cầu cảnh sát xử lý nghiêm. Bên kia, quản lý Lưu hành động rất nhanh. Vừa rời đồn cảnh sát, tôi nhận được điện thoại từ Cố Đào. Vợ ơi, mẹ đâu rồi? Sao không nghe máy? Anh tìm mẹ có việc gì? Sao nhà chẳng có ai? Mọi người làm gì vậy? Mẹ anh đang ở đồn cảnh sát đợi anh đấy. Nhưng xem ra anh chẳng muốn đến tìm bà. Chưa kịp nghe Cố Đào trả lời, tôi nghe tiếng anh ta cầu cứu qua điện thoại. Đừng bắt tôi. Phương, vợ ơi, cứu anh không muốn bị bắt. Dựa vào tố cáo của quản lý Lưu, công ty điều tra toàn diện về Cố Đào. Cuối cùng phát hiện anh ta tham ô công quỹ từ 1 năm trước. Số tiền lên đến 3 triệu. Mẹ chồng ra tòa sớm hơn Cố Đào 1 ngày, bị kết tội vu khống, lãnh án 1 năm. Cố Đào thì không may mắn như vậy. Tham ô số tiền lớn, bị phạt 10 năm tù. Khi tôi xử lý xong ly hôn và chuyện nhà cửa, chuẩn bị đưa con cái rời khỏi thành phố này, để bắt đầu cuộc sống mới, tôi nghe tin mẹ của Cố Đào qua đời. Chết vì ung thư thực quản. Liệu Như Yên vì bị tôi đòi lại tiền và đồ cô ta nhận khi làm bên thứ ba, oán hận Cố Đào, đến thăm anh ta trong tù và kể hết sự thật. Biết con không phải của mình, mẹ cũng đã mất. Tinh thần Cố Đào suy sụp nghiêm trọng, đã không còn nhận ra ai, có lẽ cũng chẳng sống được bao lâu, nhưng điều đó thì liên quan gì đến tôi nữa đâu.